Lưu ý cho em à. Đây có Cẩm Tú Cầu nữa nè. Cái bông làm như dễ trồng ha. Đâu cũng thấy nữa vậy. Có thể cân nhắc cùng 100.000 xuống đây thay vì vô vườn hoa ha. Quẹo đi lên nữa cũng được, chứ đi cái này nó hơi dốc quá. Mình muốn chụp hoa lên. Đây. Đây có quán cà phê. Quán cà phê nhìn ra nguyên khu luôn. Cái gì? Điên nào? Điên này. Memory Hill. Không biết được. Ngồi, giờ ngồi lại. Cảm giác bạn sắp sửa được chơi như thế nào? Có thích không? Thích như thế nào? Số 1 hả? Ok. Ok chưa? Rồi một tay em bé lại chị ơi. Rồi khách nhân lại cho cái cho mình nha. Rồi, giỏi sẵn chân cao lên giùm em nha. Rồi. Lưu ý cho giùm em à. Hứa ra nhà mình bên con trái luôn nha. Rồi, cảm ơn anh. Rồi, chạy. Đi thôi. Nhanh lên. Không, nhìn lên thì chắc đi thôi mà.
Sao? Đảo chị ơi. Bỏ không thấy nè. Mua muốn thay bằng chồng như con lò luôn á. Còn riêng nữa nấu chóc luôn đây. Sao? Hả? Quá đã. Đã không? Thôi còn đi qua vườn trái cây nữa, trễ rồi. Nhảy đi lâu quá. Đây có dịch vụ quay flycam 200.000. Vậy thôi. Quá trời hoa luôn. Bỏ 100.000 vô đây chơi đi vui hơn vườn hoa thành phố Đà Lạt nha các bạn. Đó. Một gọi là một đồi hoa luôn. Trăm ngàn bên đây chơi đã nha. 100.000 vô vườn hoa hôm qua bị điêu rồi. Wow, có chim bồ câu nữa kìa. Mình còn đi qua vườn trái cây nữa không? Đi qua vườn dâu, vườn này kia rồi á.